Mạn Đàm Tâm Kinh. Tâm Kinh chỉ có 260 chữ, cô đọng lại những giáo lý tinh túy trong Kinh Đại Bát Nhã. Trong đó có đủ tư tưởng Đại Thừa và Tiểu Thừa Phật giáo. Trong số ngàn vạn quyển kinh, Tâm Kinh là bộ kinh chữ ít nhất, ý nghĩa sâu xa nhất. Trong văn tự gọn gàng rõ rệt đó đã nói lên lý bát nhã giai không, phủ định tất cả phân biệt tâm, đồng thời cũng chỉ bày ra tự tánh của con người, bổn diệu chân thanh tịnh, có đủ tất cả trí huệ công đức. Phàm tất cả pháp trên cuộc đời này đều do chân tâm mà có, cho nên gọi là tâm kinh. Từ Diêu Tần cho đến đời Tống trong 600 năm đó, tâm kinh có tất cả 11 bản dịch. Đến nay đa số đều thất lạc, nhưng quyển ngài Huyền Trang vào đời Đường là lưu truyền rộng nhất. Huyền Trang Pháp Sư được gọi là Đường Tam Tạng, người Hà Nam tỉnh Lạc Dương, 13 tuổi xuất gia, 26 tuổi hạ quyết tâm mạo hiểm Tây hành thỉnh kinh, trải qua đại sa mạc, qua bích và núi rừng hiểm trở ở Ấn Độ. Sau hơn 10 năm tham vấn học hỏi thiện tri thức, cuối cùng đã thỉnh về số lượng kinh điển bằng phạn văn rất nhiều. Tâm Kinh. Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Quán tự tại Bồ Tát hành thâm, Bát Nhã Ba La Mật Đa thời, chiếu kiến ngũ uẩn giai không. Độ nhất thiết khổ ách, xá lợi tử, sắc bất dị không, không bất dị sắc. Sắc tức thì không, không tức thì sắc. Thọ tưởng hành thức, diệt phục như thị. Xá lợi tử thì chư pháp không tướng, bất sanh, bất diệt, bất cấu, bất tịnh, bất tăng, bất giảm. Thì cố không trung, vô sắc, vô thọ tưởng hành thức. Vô nhãn nhị tỷ, thiệt vô thân ý. Vô sắc, thanh hương, dị xuất pháp. Vô nhãn giới nải chí, vô ý thức giới. Vô vô minh diệt, vô vô minh tận. Nải chí vô lão tử, diệt vô lão tử tận. Vô khổ tập diệt đạo, vô trí diệt vô đắc. Dĩ vô sở đắc cố, bồ đề tác đọa, y bát nhã ba la mật đa cố. Tâm vô quái ngại, vô quái ngại cố. Vô hữu khủng bố, diễn ly điên đảo mộng tưởng.
cánh niết bàn tam thế chư Phật. Y Bát Nhã Ba La Mật Đa, Cố Đắc A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Cố tri Bát Nhã Ba La Mật Đa, Thị Đại Thần Chú, Thị Đại Minh Chú, Thị Vô Thượng Chú, Thị Vô Đẳng Đẳng Chú. Năng trừ nhất thiết, khổ chân thật bất hư. Cố thuyết Bát Nhã Ba La Mật Đa Chú, tất thuyết chú giết Yết Đế, Ba La Yết Đế, Ba La Tăng Yết Đế, Bồ Đề Tát Bà Ha, Quán Tự Tại Bồ Tát. Tâm kinh Tân Thích. Sắc và thọ tưởng hành thức. Trong 56 ức 7.000 vạn dân trên thế giới hiện nay, chỉ có cực kỳ ít người là giác ngộ đạt đến sanh mạng chân lý tối cao. Chúng ta tôn xưng là Phật. Nơi mà các ngài sống, chúng ta tạm thời gọi đó là Bỉ Ngạn. Đại đa số còn lại nhận lầm sanh mạng thực tướng. Chúng sanh sống trong thế giới điên đảo mộng tưởng. Thế giới mà họ đang sinh sống, chúng ta tạm thời gọi đó là Thử Ngạn. Những người bình phàm sống trong Thử Ngạn, họ có cái ta chủ quan. Họ sống bất cứ nơi nào, cũng giống như một cây kim rơi vào trong thùng nước, vĩnh viễn chấp tự ngã, không chịu dung nhập vào trong nước. Có ta, tức là có phía đối đãi bên ngoài, tốt xấu quý tiện. Có ta, ắt là có người. Xuyên qua công cụ nhận thức của mình, nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân, ý, tiếp thụ thế giới bên ngoài, những tư liệu học được, sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp. Do đó, những tư liệu này thâm nhập vào trong thế giới nội tâm của họ. Sau khi đưa tin vào trong bộ não, trước hết cất vào trong trung tâm tư liệu và tiến hành so sánh. Dùng tư liệu vốn có và tư liệu mới đem ra so sánh, thêm vào cả cải biến của mình, cảm tình tiêu chuẩn phân tích, suy lý, quyết đoán. Cuối cùng phát ra chỉ lệnh hành động. Những thứ phản ứng phát ra từ nội tâm này cùng tác dụng hành vi, cũng vì đó mà tạo thành kết quả. Nhân vì bên ngoài mà thế giới nội tâm biến hóa, gọi là thọ, tưởng, hành, thức. Ngoài thế giới nội tâm ra, tất cả thế giới bên ngoài, bao hàm cả nhục thân của mình, thì gọi là sắc. Sắc ở thế giới bên ngoài và thọ, tưởng, hành thức của thế giới nội tâm hợp lại gọi là ngũ uẩn. Chúng sanh ở nơi có ngã, có đối tượng, trong thế giới tương đối, do đó mới có lớn nhỏ, có đẹp xấu, có tâm phân biệt thuận nghịch. Họ ở nơi đã làm cho chính mình độc lập. Thái độ sinh hoạt đối lập với bên ngoài,
Chúng ta gọi đó là sống ở sắc cảnh. Không. Những bậc giác ngộ sống nơi bỉ ngạn. Thái độ họ sống ở thế giới không giống. Họ sống ở bất cứ không gian nào, đều vô ngã, đem chính mình dung nhập vào không gian đó. Họ sống ở bất cứ thời gian nào, đều vô ngã, đem chính mình dung nhập vào thời gian nào. Nóng sướng quá, may quá được tắm nắng. Khi Ngài nhìn hoa. Ta tức là hoa, ta tức là hương. Khi Ngài nghe mưa. Ta tức là mưa, ta tức là tiếng mưa. Khi Ngài sanh lão bệnh tử. Ta tức là sanh, ta tức là lão, ta tức là bệnh, ta tức là tử. Ngài đã vô ngã tiêu mất chính mình. Đối với tất cả biến hóa ở thế giới bên ngoài, Ngài đều chân thành thừa nhận, đối mặt, tiếp nhận, vui vẻ, cẩn thận thưởng thức từng khoảnh thời gian và không gian. Thái độ mà Ngài sống ở thế giới này giống như một hạt muối bỏ vào trong thùng nước. Muối bỏ vào nước, đem chính mình hóa thành ước vạn phân tử. Chính mình tuy đã tiêu mất, nhưng mỗi bộ phận của nước đều có vị mặn. Trong khoảng không của thùng nước, không còn tìm thấy chính mình nữa, mà cùng tất cả hợp lại thành một. Ngài giống như vô lượng quang, bao phủ tất cả không gian. Giống như vô lượng thọ, bao phủ tất cả thời gian. Cảnh giới thái độ sinh hoạt này của Ngài, chúng ta gọi đó là không. Sắc và không. Nếu thế giới là một dãy thảo nguyên, mỗi người là một cây cỏ nhỏ, bạn tự cho rằng mình là một cây cỏ nhỏ. Chính bạn đang sống ở sắc cảnh của thử ngạn. Tôi là một cây cỏ nhỏ. Nếu bạn cho rằng mình là bản thân của thảo nguyên, thế là bạn đang sống ở không cảnh của bỉ ngạn. Tôi chính là thảo nguyên. Nếu thế giới là cái biển lớn, mỗi người là một giọt nước biển, bạn tự cho rằng mình là giọt nước biển, là bạn sống ở sắc cảnh. Tôi là một giọt nước biển trong biển lớn. Nếu bạn cho rằng mình là bản thân của biển lớn, thế là bạn đang sống ở không cảnh. Tôi tức là biển lớn. Thử ngạn và bỉ ngạn này kỳ thực là đồng thời gian không gian. Thật vô vị. Thật thanh tịnh. Chỉ là ở trong một hoàn cảnh, nhưng thái độ của con người bất đồng, nên cảnh giới sống cũng không giống nhau. Ồn quá. Nghe hay quá. Cho nên Đức Phật nói: Sắc bất dị không, không bất dị sắc. Sắc tức thì không, không tức thì sắc. Một người sống ở bất cứ thời gian không gian nào nên giống như hạt muối bỏ vào thùng nước vậy. Một hạt muối khi mới bỏ vào thùng nước, có ta, có nước. Tôi là một hạt muối. Sau khi nó dung nhập với nước, vô ngã vô nước, tiêu mất chính mình. Vô ngã đem chính mình dung nhập vào mỗi bộ phận của thời gian, không gian. Mỗi bộ phận của nước đều có tôi. Tôi chính là nước. Đem chính mình dung nhập vào thùng nước,
thì bạn đã có cả một thùng nước, đem chính mình dung nhập vào thời gian không gian. Bạn đã có tất cả thời gian không gian. Đại đa số con người đều luôn đeo bám quá khứ, kỳ vọng ở tương lai mà không sống trong hiện tại. Nên là một người dung nhập ở hiện tại, đừng làm người đeo bám quá khứ và nô lệ kỳ vọng ở vị lai. Nên giống một chiếc thuyền trôi theo thời gian và không gian. Nước chảy đến đâu, thuyền trôi đến đó. Thuyền trôi đến đâu, người theo đến đó. Người đi đến đâu, tâm đi đến đó. Ra khỏi vô chi đạo. Trên dưới bốn bề gọi là vũ, bao hàm tất cả không gian, cho nên vô cùng vô tận. Cổ giảng Kim Lai gọi là trụ. Từ lúc ban đầu cho đến khi cuối cùng, bao hàm tất cả thời gian, cho nên vô thỉ vô chung. Khi Quán Tự Tại Bồ Tát dùng quan điểm vô ngã, trầm tư triệt để sâu xa nhất, Ngài đã lãnh ngộ được rõ ràng. Tất cả trong vũ trụ đều là nhất thể, không có bất cứ vật nào có thể độc lập ngoài vũ trụ. Tất cả vật chất danh lợi của thế giới ngoại tại cùng với thân tâm cảm thọ của thế giới nội tại cũng đều là tùy thời tùy chốn mà lưu chuyển bất định. Con người nên đem chính mình hóa thành vô ngã, tùy thời tùy chốn cùng thời gian không gian hòa thành nhất thể, toàn bộ quan niệm thể tánh và thực tiễn gọi là không. Khi thấu triệt, thể nhập, thực hành cái không này, đem mình hoàn toàn hòa nhập vào trong không. Do đó, không còn cái gọi là khổ nạn, giận không may, những cái nhìn lệch lạc do tự thân phát ra mà sinh đau khổ. Đức Phật nói với đệ tử Xá Lợi Tử rằng: Xá Lợi Tử à, nếu chúng ta dùng quan điểm của mình để nhìn tất cả đối tượng ngoài tự thân, kỳ thật những đối tượng này cùng đồng thời là bản thể. Bản thể đồng thời cũng là đối tượng. Bởi vì không có bất cứ vật nào có thể độc lập ở bên ngoài bản thể, bao gồm chính ông và phần tâm linh của ông, bao gồm những cảm thọ phát xuất từ tâm linh của ông. Tất cả những thứ đó đều nằm trong bản thể. Bản thể này chúng ta tạm thời gọi nó là không. Tất cả đối tượng mà ông nhìn thấy, chúng ta gọi nó là sắc. Nói như vậy là ông biết không và sắc vốn chẳng phải là hai. Sắc tức thì không, không tức thì sắc, chẳng hề sai biệt. Cảm thọ, tri giác, phán đoán, ý thức của con người, quan niệm và vân vân, tất cả tác dụng của tinh thần cũng như vậy, đều bao hàm ở trong cái không này. Xá Lợi Tử à, tất cả sự vật, tất cả cảm tưởng đều do ông đứng ở lập trường của mình mới sinh ra đó. Cái gọi là sanh, tử, đẹp, xấu, nhiều, ít đều lấy lập trường của ông để nhìn, mới có thứ cảm thọ này. Do đó, ông không nên có lập trường, mà nên không theo bất cứ quan điểm nào đi nhìn sự vật. Khi ta thấy hoa, ta tức là hoa. Khi ta thấy bướm, ta tức là bướm. Ở bất cứ lúc nào cũng vô ngã đem chính mình hòa nhập cùng mọi thời gian. Ở bất cứ không gian nào
cũng vô ngã đem chính mình hòa nhập cùng mọi không gian. Thân ta ở trong nước, ta tức là nước. Khi thân ta ở trong bầy cá, ta tức là cá. Đem chính mình hóa thành ức vạn phân tử, dung nhập vào trong mọi thời gian không gian ông ở. Khi đó không còn có ta, cũng không có những đối tượng như vũ trụ, pháp tướng, thời gian, không gian này nữa. Giống như một hạt muối bỏ vào trong thùng nước vậy. Muối tiêu mất rồi, nhưng mỗi bộ phận trong nước đều có vị mặn. Vào chỗ không có muối cũng không có nước, cảnh giới hoàn toàn dung nhập. Cũng không có cái gọi là cảm thọ của tự thân, tri giác, phán đoán, ý thức nữa. Không theo lập trường của mình, dùng mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, tâm linh đi xem xét, thì sẽ không sinh ra những thứ giác quan thấy, nghe, ngửi, nếm, xúc chạm, tất cả những tư liệu cảm thọ sai lệch. Không đứng ở nơi sanh để nhìn tử, không đứng ở nơi không để tưởng đến có. Không có quan điểm sai lệch thì sẽ không sanh các loại phân biệt tâm. Không có nhân cũng không có sự hình thành của nhân. Không có quả cũng không có sự thành hay không thành của quả. Ý nghĩa của sanh mạng ở chỗ hoàn toàn dung nhập ở quá trình, chứ chẳng phải ở mục đích. Hiểu được những thứ này thì sẽ không còn bị lão tử trói buộc mà đau khổ ưu phiền. Đau khổ của nhân sinh, biết được nguyên nhân của khổ, tiến hành tu tập trị liệu để tiêu trừ khổ, đạt đến cảnh giới cuối cùng vô ngã vô khổ. 4 giai đoạn này chúng ta gọi đó là khổ, tập, diệt, đạo. Khi thấu hiểu được bản chất của sanh mạng là sanh sanh không ngừng, sanh tử giao nhau biến chuyển, dung nhập vào quá trình sanh sẽ không còn có vấn đề sanh lão bệnh tử, cũng không có cái gọi là vấn đề khổ, tập, diệt, đạo nữa. Có thể hiểu được lý này xem ra rất thông minh. Kỳ thật làm gì có chỗ nào thông minh chứ. Cái lý này đã rất rõ ràng, bày ra đó mà, chỉ do con người mê mờ không nhìn thấy. Có thể thực hành đạo lý này xem ra như được chỗ cao thâm. Sự thật làm gì có được cái chi. Đạo lý này vốn là như vậy mà, chỉ do con người không hiểu mà dùng. Bậc giác ngộ đều hiểu rõ những điều này, thấy rõ bổn nguyên của sự vật một cách thấu triệt. Tâm của Ngài rộng rãi sáng suốt, không còn bị quan điểm sai lầm lệch lạc xúi dục nữa. Buông bỏ tự ngã, buông bỏ tâm sinh phân biệt. Do đó, Ngài không còn bị lo sợ, khát vọng và huyễn tưởng nữa, không còn sống trong quan niệm điên đảo sai lầm. Vì Ngài biết được những quan niệm sai lầm này do con người đứng ở lập trường tự tư của chính mình mà sanh ra. Vì vậy, tâm của Ngài như hồ nước, từ đục, từ từ lắng xuống, cho đến trong vắt lắng động. Đây chính là bỉ ngạn. Tất cả bậc giác ngộ ở quá khứ, hiện tại, vị lai cũng đều y theo trí huệ có thể đạt đến bỉ ngạn mà đạt được quả giác ngộ tối cao. Thoát ra khỏi những cái phát ra từ thân tâm, cái nhìn sai lệch và huyễn tượng mà đạt đến bỉ ngạn. Cho nên chúng ta nên biết,
Trí huệ đạt đến bỉ ngạn là phương pháp vĩ đại, là phương pháp đại triệt đại ngộ, là phương pháp chí cao vô thượng, là phương pháp siêu tuyệt không sánh. Nó có thể tiêu trừ tất cả những cái nhìn sai lệch mà sinh ra vọng tưởng và đau khổ. Phương pháp này là chân thật, có thể thực hành. Mọi người đều có thể áp dụng, nhân đó mà đạt đến bỉ ngạn. Để chúng ta vì những gì giác ngộ đang trên đường áp dụng phương pháp này, ca một bài cổ vũ cho họ nhé. Các bạn đồng đạo đang đi trên đường. Các bạn đồng đạo đang đi trên đường. Các vị ngộ giả đi về phía bỉ ngạn. Các vị ngộ giả đi về phía bỉ ngạn. Đi về bỉ ngạn. Đi về bỉ ngạn. Đi lên bỉ ngạn. Đi lên bỉ ngạn. Sau khi lên bỉ ngạn, khoái lạc chưa? Sau khi lên bỉ ngạn, khoái lạc chưa? Khi làm việc, lúc nghỉ ngơi. Ngày xưa có một con lừa, từ nhỏ đã ở trong nhà xây làm việc kéo đá xây. Ngày này qua ngày khác đi vòng tròn quanh cối đá. Một ngày kia, nó già rồi không còn kéo nổi cối đá nữa. Ngươi làm việc suốt đời, bây giờ già rồi cũng nên nghỉ hưu, không cần phải làm việc nữa. Từ nay trở đi, hàng ngày ngươi nghỉ ngơi ở đây, ăn cỏ, ngủ nghỉ, hít thở không khí trong lành. Nhưng mà cuộc sống như vậy, con lừa sống không quen. Hàng ngày nó vẫn đi vòng tròn quanh gốc cây, ngày này qua ngày khác. Quý vị chớ cười con lừa ngốc. Có thể có ngày bà cũng là một trong những con lừa ngốc đó. Không hỏi đời trước, chỉ hỏi đời này. Tôi là một sâu chuỗi bằng ngà voi quý giá. Chính vì thành phần là ngà voi nên khổ. Hàng ngày cứ như con chuột qua đường, bị chửi tan tác tơi bời. Đen 5 loại, thành phần xấu. Nguyên thủ tàn hại động vật. Bởi vì mọi người nói voi được luật pháp bảo hộ, không nên lấy ngà voi làm sâu chuỗi. Chẳng thà tôi chỉ là một sâu chuỗi bình thường, sâu chuỗi hạt bồ đề. Nhưng ai mà biết mấy năm sau người ta sẽ lại nói cây cối được luật pháp bảo hộ, không nên lấy hạt bồ đề. Không hỏi thành phần xuất xứ của sâu chuỗi là ngà voi, hạt bồ đề, ly long hoặc là thủy tinh đều không sao. Chỉ hỏi sâu chuỗi có làm tròn nhiệm vụ của mình hay không mới là vấn đề. Tầm và nhện. Tầm ăn lá dâu cho đến già, nhả tơ kết kén. Người làm tơ tầm bỏ kén vào trong nước rồi rút thành tơ. Nhện trước hết vất vả nhả tơ kết lưới, ngồi ở trong lưới mà chờ đợi thực vật. Tôi nhả tơ có thể làm phất tú gấm dốc lưu truyền thiên cổ. Cậu nhả tơ chỉ kết thành võng lưới, dụ dỗ muỗi manh ong bướm để ăn thịt chúng, há chẳng tàn nhẫn đáng hổ thẹn sao? Tôi dựa vào tài năng nhả tơ của mình, sống bằng sức của mình, sao phải hổ thẹn? Bởi vì cậu có thể nhả tơ đẹp, lại do tài năng này mà bị người ta giết chết, mới khiến người động lòng trắc ẩn. Có tài năng vốn là một việc tốt, nhưng khoe khoang tài năng quá mức
thường sẽ tàn hại sanh mạng của chính mình. Yêu cầu vô lý. Người kia có 2 người con gái. Con gái lớn gả cho thợ hoa, con gái nhỏ gả cho thợ gốm. Một hôm, bà đến chùa thắp nhang cầu phước, xin Phật gia hộ. Đức Phật ơi, xin Ngài bố thí khiến cho trời mưa liên tục, để hoa của con gái lớn của con nở đẹp hơn đi. Đức Phật ơi, xin Ngài bố thí khiến trời luôn nắng đẹp, để ánh nắng có thể phơi khô đồ gốm của con gái nhỏ của con đi. Trên thế gian không có việc gì hoàn mỹ. Đi dã ngoại đạp thanh, du khách hy vọng ánh nắng đẹp, nông phu là hy vọng trời mưa. Hai con ếch. Hai con ếch cùng ở chung trong hồ nước. Mùa hạ, nước trong hồ bị sức nóng làm khô kiệt. Trời ơi, không có nước không ở nổi. Chim chọn rừng mà đậu, ếch chọn nước mà sống. Trước mặt có một viên nước, chúng ta nhảy xuống đi. Chúng ta nhảy xuống đi. Ở nơi này có thể cho chúng ta cư trú và ăn uống đó nghe. Bây giờ vào đó đương nhiên là tốt rồi. Vấn đề là sau này làm sao ra ngoài đây? Làm việc phải nghĩ đến kết quả. Cơ hội của bạn có thể chỉ là một cái giếng. Nhảy vào thì dễ, nhảy ra thì khó. Ve sầu và hồ ly. Xưa kia có một con hồ ly, bụng đói đã 3 ngày. Nó tứ phía rối rít tìm thực vật. Không có gì ăn. Con ve sầu cũng tốt đó. Ca sĩ vĩ đại ơi, xin xuống đây tiếp nhận lễ tán của tôi nè. Người trúng kế rồi. Chỉ là một chiếc lá, bị gạt rồi. Thấy cánh ve trong đại tiễn của hồ ly, tôi biết được kết quả sai lầm của bạn mình. Cùng một sai lầm không thể phạm 2 lần. Có khi ngay cả phạm 1 lần cũng không thể được. Ây da, thằng nhóc thông minh ha. Bậc trí có thể từ kinh nghiệm sai lầm của mình mà được bài học. Bậc thượng trí có thể từ trong sai lầm của người khác mà được bài học. Bạc và đá. Xưa kia có một thủ tài nô, đem hết tài sản đổi thành bạc, cất giấu ở một nơi rất kín đáo. Hàng ngày anh ta đến nhìn số của cải này, mỗi ngày thấy đều rất vui. Một hôm, tên trộm biết được chỗ bí mật này, bèn lấy trộm hết số bạc. Hả? Bạc bị mất rồi. Trời ơi, tất cả tài sản của ta 500 lượng bạc bị trộm mất hết tiêu rồi. Trời ơi. Ông coi cục đá này là bạc, chẳng phải là tốt hơn hay sao? Bởi vì ông chưa tận lực lợi dụng công năng của bạc, nên so với cục đá có khác gì đâu. Thủ tài nô thủ tài là bởi vì anh ta không biết giá trị chân chánh của tiền tài. Con người không làm tròn bổn phận của mình là bởi vì họ không nhận thức rõ ràng đối với chính mình. Giúp tay cho ác ma.
Lúc trên thế gian này bắt đầu phát hiện ra sắc, thì cây đại thọ lo lắng về vận mệnh của mình trong tương lai. Ôi trời ơi, đáng sợ quá. Ê, đã xanh cây sao còn xanh búa? Ai đã phát minh ra loại hung khí ác ma này chứ? Trời ơi. Nếu chẳng phải là cây đã cho can búa, chỉ có một miếng sắt này thì sao có thể hại được quý vị chứ hả? Duyên khởi của ác vận hình thành thường thường là do chính mình. Kẻ thù lớn nhất của mình rõ ràng chính là bản thân bạn. Có công mài sắt, có ngày nên kim. Ngày xưa có một bà mẹ dạy con trai của mình nói: Kiên trì là gốc của thành công. Và mọi việc chỉ cần kiên trì chịu khó làm, chắc chắn có được thành quả. Chỉ cần tâm kiên trì, cục sắt cũng có thể mài thành kim thiêu hoa. 20 năm sau, để coi, cục đá mài thành kim, chứng minh chỉ cần có nghị lực, chẳng có việc gì không thể đạt thành được hết đó. Nhưng thành quả chỉ là một cây kim thiêu hoa, nhưng lại mất đi hết tuổi thanh xuân rồi. Cục sắt mài kim dĩ nhiên là không xấu, nhưng bỏ công ra nhiều, kết quả được ít. Cái mất đi nhiều hơn so với cái được. nắm chắc trong tay mới thực tế. Có con gấu khổ công đợi một ngày bên dòng nước. Cuối cùng cũng bắt được một con cá. Tôi nhỏ quá, không đủ để ông nhát kẽ răng nữa. Thả tôi về trong nước đi. Mấy năm nữa tôi sẽ thành con cá lớn. Khi đó ông hãy ăn tôi, mới ngon béo và đủ bữa cho ông chứ. Hả? Ngươi có biết tại sao ta có thể lớn, mạnh khỏe, mập mạp như vậy không? Tại sao vậy? Bởi vì ta không vì một cái lớn mà bỏ mất cơ hội, khiến lợi ích bé nhỏ vụt khỏi tầm tay của mình. Hả? Tiêu rồi. Con người đều hoài niệm quá khứ, kỳ vọng vào tương lai, mà không sống trong hiện tại. Có thể nắm bắt được những gì trước mắt, chân thật sống trong hiện tại, mới gọi là người thể hội nhân sinh. Trí tự biết, khéo lượng sức. Xưa kia có một người rất sùng bái anh hùng nghĩa hiệp. Nên nói theo dũng khí của võ tộc Bắc Hổ. Ba Ly bất qua cường, xuất phát đi tìm hổ. Phát hiện dấu chân hổ rồi. Ê, ngươi ngàn dặm tới đây vì muốn đọ sức cùng ta đúng không? Không, tôi chỉ tìm dấu chân của ngài thôi, không dám tìm ngài đâu. Lý tưởng, huyễn tưởng luôn luôn không thực tế. Không đạt được mục tiêu, 99% chỉ có thể trách mình, không biết năng lực của chính mình. Hồ ly và bồ đào viên. Một con hồ ly nhìn thấy trong vườn nho bồ đào kết đầy trái. Vào đó chén một bữa no. Nhưng mà nó mập quá, chui không lọt hang rau. Do đó nó 3 ngày 3 đêm không ăn không uống, khiến thân thể phải ốm đi. Cuối cùng cũng chui vào được rồi. Trời ơi, ngon quá, cực kỳ ngon. Ê, ăn đã quá. Đi về thôi.
Lại không chui lọt nữa rồi. Chỉ còn làm lại cách cũ, lại 3 ngày 3 đêm không ăn không uống. Cuối cùng cũng ra ngoài được không sai. Nhưng chẳng phải là bụng cũng đói như lúc chui vào hay sao? Con người chẳng phải là thường như vậy. Trần trụi ra đời, lại trơ trọi chết đi. Con người sau khi chết, để lại việc lành mới xứng đáng xưng tán. Chẳng ai đem được một đời mình kinh doanh tiền tài và danh vọng đi. Lừa hoang và lừa nhà. Ngày xưa có con lừa hoang sống ở trong rừng. Hàng ngày nó vì 3 bữa ăn mà tìm thực vật rất vất vả. Một hôm nó nhìn thấy con lừa được người ta nuôi dưỡng, ăn đồ ăn ngon, nơi sống cũng thoải mái. Anh ăn không hết lương thực, ăn đến no béo tròn trịa, thiệt là hạnh phúc. Ăn no rồi còn không mau đi làm, đứng đi ngay người đó ra làm cái gì? Dùng tự do đổi lấy hạnh phúc, chung quy là lợi bất cập hại. Lợi ích đem điều kiện trao đổi mà có được, không xứng đáng được ngưỡng mộ. Mất đi luôn luôn nhiều hơn là có được. Làm ăn như thế thật là hồ đồ. Gã đồ tể, mòi quá lố. Có con sói đói, một hôm gặp được con lừa. Hôm nay có thể ăn một bữa thịt lừa no nê rồi. Chân tôi đạp phải một cái gai. Muốn ăn thịt tôi tốt nhất nhổ gai ra trước, kẻo không cẩn thận cổ của ông sẽ bị thương đó. Ê, chỗ này đúng không? Đúng, không sai. Ôi trời ơi! Mày trúng kế rồi. Là tôi không đúng. Phụ thân dạy tôi nghệ thuật xử lý thịt, nhưng tôi lại đi làm việc của bác sĩ. Tinh thông một nghề là việc tốt. Đừng hiếu thắng, dơ quá lố, đi làm những việc mình không quen tay. Lừa rống, ve sầu kêu. Ưu điểm của lừa là lưng khỏe, có thể mang nặng, là chịu khổ cực được. Khuyết điểm của lừa là bể tiếng, tiếng kêu như quỷ khóc thân gào. Hàng ngày chú ăn cái gì? Vì sao âm thanh lại to quá trời vậy? Tôi chỉ uống sương không ăn cỏ đâu. Thì ra là do tôi ăn thực vật tục tằn quá, nên âm thanh mới không hay. Từ đó về sau, lừa chỉ ăn xương không ăn cỏ nữa, kết cục bị đói chết. Con người có sở trường sở đoản, bỏ sở trường của mình, cầu cái mình không thể được, luôn luôn phải trả một giá rất đắt, thậm chí cả sinh mạng quý giá nữa. Thế nào là voi thiệt? Ngày xưa có 7 người mù. Họ chưa bao giờ nhìn thấy voi, lại càng không biết voi giống như cái gì. Một hôm, họ đã có cơ hội gặp được một con voi. Vì vậy, mọi người vội vã dùng tay để tường tận. Chúng tôi đã biết thế nào là voi thiệt rồi. Voi giống như một cây cột. Voi giống như một đoạn dây thần. Còn voi giống như một bức tường thì đúng hơn. Voi giống như một chiếc quạt lớn. Còn voi Giống như một cái ong nước.
Con voi giống như một cái cây gậy. Con voi giống như cục đá lớn vậy đó. Voi giống như một cây cột. Voi giống như một đoạn dây thần. Con voi giống cục đá lớn. Con voi giống bức tường hơn. Sai rồi. Voi giống như một chiếc quạt lớn mới đúng à. Voi giống như một cái ống nước. Con voi là hình thức cái gãy mà. Voi không có giống cột, dây thần, tường, quạt, ống nước, gậy và đá. Voi chính là voi. Quý vị đều đứng ở góc độ phiến diện để xem voi, làm sao có thể nhìn thấy voi thiệt. Đời người không có đúng sai. Ngày xưa có một bầy vịt thịt, hàng ngày bên hồ nước bơi lội tầm ca, cuộc sống trôi qua vô cùng đắc ý. Trong đó đặc biệt có con vịt xám chẳng giống ai, vì nó tự thị rất cao. Tôi không muốn giống như bọn họ say đắm trong bể lạc thú, để thời giờ quý báu trôi qua vô ích. Vịt xám vì muốn hơn người, hàng ngày ngoài việc chạy sáng, tập thể dục, học vi tính, suốt ngày đọc sách, học ngôn ngữ, siêng năng phấn đấu vô cùng. Cuối cùng một ngày kia khổ học hữu thành. Xuân đi thu đến, vụ thu hoạch mùa cuối cùng cũng đã đến. Thời giờ của chúng mày đã đến rồi. Ta đưa tụi mày đến điện tể trường báo danh. Tôi siêng năng cả đời, làm sao có thể chắc như vậy được chứ? Trời ơi, túc mạng ngang nào. Số phận của vịt thịt là như vậy đó. Đừng oán trời trách người được. Cứu mạng ơi, cứu mạng ơi. Số phận của cậu chẳng phải cũng như chúng tôi hay sao? Không kịp thời ăn chơi mới uổng phí một đời đó. Tôi không thích ăn chơi, thích một cuộc sống đọc sách có học vấn. Chẳng lẽ cũng không đúng hay sao? Chọn lựa một cuộc sống như thế nào đó là quyền lợi của mỗi người. Nhưng một cuộc sống thông dong không sai, một cuộc sống siêng năng cũng không sai. Hiểu rồi. Phật và Phân. Tô Đông Pha và Phật Ấn Thiền Sư là người bạn rất tốt. Một hôm, ông hỏi Phật Ấn Thiền Sư: Đại sư à, ngài nhìn tôi ngồi ở đây giống cái gì vậy? Xem ra giống một vị Phật. Nhưng mà ngược lại tôi nhìn ngài á, giống một đống phân. Ủa, vậy à? Ngài tôn tôi là Phật, nhưng tôi nói ngài là đống phân. Ngài không giận sao? Tôi phải nên vui mừng mới đúng. Làm sao mà nổi giận được? Bởi vì chính mình là Phật, nhìn người khác cũng sẽ giống Phật. Chính mình là đống phân, thì nhìn người khác cũng giống đống phân mà thôi. Thế giới y theo cặp mắt của mỗi người mà hiện ra. Người như thế nào thì sẽ thấy thế giới như thế ấy. Tâm như thế nào sẽ sinh ra kết luận như vậy. Bát phong suy bất động, nhất thí quá gian lai. Một hôm Tô Đông Pha viết xong một bài Phật kệ, nói lên chính mình thông đạt Phật lý. Ông ta rất đắc ý sai người mang bài Phật kệ này đến Giang Bắc cho Phật Ấn Thiền Sư xem. Thưa thầy, mời thầy xem bài kệ này. Để ta coi thử. Dám tự xưng chính mình bát phong suy bất động, đồ bỏ. Lão hòa thượng to gan, dám viết lời bài kệ của ta chữ thí hả? Cô ta tìm ông tính sổ. Tô Đông Pha, ông không phải tự xưng mình là bát phong suy bất động sao? Vì sao chỉ một chữ thí đã thổi ông qua sông đến đây rồi hả? Thiền là một loại thứ lớp, một thứ cảnh giới, một loại thật tiễn. Nếu thiền chỉ lạc vào ngữ ngôn, vào văn tự, so với thiền thực sự thì chẳng đúng vào đâu cả. Chính mình biến chất. Rắn nhỏ hỏi rắn lớn: Anh sống lâu như vậy rồi, chắc hẳn biết được thế nào là ý nghĩa của nhân sinh chứ.
Thời thơ ấu vui vẻ hoạt bát, thời thanh niên nhận ra chính mình, thời trung niên phấn đấu tiến lên, lúc về già thư thái nhậm du. Tức là thiếu niên thời thiếu niên qua, thanh niên thời thanh niên qua, lão niên thời lão niên qua. Không ai, một con người nếu cả đời chỉ có chính mình thì thật là rất đáng thương. Rắn mà không biết lột da chắc chắn sẽ chết. Bất biến chính là tử vong. Sanh tức là biến hóa không ngừng. Con người nên theo trưởng thành, theo thời mà biến chất, một lần nữa hóa lại là một con bướm mới. Có và dung nhập. Có một vị nghệ thuật gia đến Khả Cảng vẽ. Ông ta phát hiện tất cả đều rất đẹp, đẹp đến độ không thể vẽ được. Do đó bèn mua một căn nhà, đem dụng cụ vẽ cất đi, vĩnh viễn không còn vẽ nữa. Từ đó sống ở Khả Cảng, đem chính mình dung nhập vào trong bức vẽ đẹp. Con người không nên truy cầu một chút thời gian không gian. Con người nên dung nhập vào mọi thời gian không gian. Do đó bạn có thể thực sự có mọi thời gian, mọi không gian. Tận tình làm chính mình. Nếu có một cái cây trên mình mọc đầy các loại trái cây, và mỗi loại trái cây đều là một đứa trẻ. Tôi là cam ngọt nhất. Tôi là dưa mùi vị ngon nhất. Tôi là anh đào mới đẹp và trân quý. Tôi là táo dinh dưỡng tốt nhất nè. Tôi là dải thịt đầy đặn nhất. Cây mẹ nói, Mỗi một trái cây đều có đặc sắc riêng của nó. Không ngưỡng mộ người khác, không xem thường chính mình, chỉ cần tận tình làm tròn bổn phận là được. Dạ. Con người đều có sở trường, mỗi người đều có giá trị của chính mình. Hà tất để tâm việc người ta tôn trọng hay xem thường. Thích so sánh giá trị sinh hoạt với người khác, nhất định sẽ chết trong sự bất mãn của chính mình. cá và chim. Nếu đời này sanh ra không phải là người, cậu đồng ý mình làm con chim bay lượn trên bầu trời, hay là con cá bơi lượn ở trong nước đây? Con hy vọng lúc còn trẻ là con chim tự do bay lượn trên bầu trời, khi về già là một con cá thư thái nhậm du. Rất tốt. Thầy giáo, thế còn thầy? Là cá là chim đều không sao. Lúc là chim á là chim, khi là cá là cá. Con người những việc làm được thì không muốn làm lại làm không được. Trân trọng những gì bạn có, đừng mơ tưởng những gì bạn không có. Lúc làm cá tận tình bơi lội, đừng mơ tưởng bay. Khi làm chim tận tình bay lượn, đừng mơ tưởng bơi trong nước. Lớn và nhỏ. Một cục đất nói với thợ gốm: Xin đem tôi làm thành cái bình gốm nhỏ xíu là được rồi. Mọi người đều thích lớn, sao mình ngươi thích nhỏ vậy? Bởi vì nhỏ thì tốt hơn. Nghĩa là sao?
Bởi vì đồ nhỏ dễ đầy, đồ lớn thường là không đầy. Một chút xíu là tôi mãn túc rồi. Ôi, tôi luôn luôn không thể đầy đủ. Người đời đều nói lớn là tốt, chỉ mình ta chấp nhận là nhỏ. Ta giàu sang là bởi dục vọng của ta nhỏ hơn năng lực của ta. Ta nghèo khó chính vì dục vọng của ta lớn hơn những gì ta có. Kiếp trước, đời này. Cục đất cuối cùng đã như nguyện, được nung thành cái bình gốm nhỏ. Bình gốm nhỏ nói: Ngày xưa tôi là một cục đất, có thể nung thành bình, thành hũ, thành đồ gốm, thành chuyên, đầy đủ các loại khả năng. Như tôi nay là bình gốm nhỏ, nhưng vẫn có đủ các loại khả năng. Có thể đựng rượu, đựng nước, đựng thuốc, đựng kim ngân tài bảo. Không nên bội phụ quá khứ, không nên trông ngóng vào tương lai. Chỉ cần xác thực sống trong hiện tại. Hiện tại là cái gì? Thì cùng cái đó sống với hiện tại. Khi ta là búa sắt, nỗ lực gõ đập. Khi ta là đe sắt, vững như bàn sơn. Có và không. Bình rượu to nói với bình gốm nhỏ: Ta là đồ đựng lớn nè. Tôi là đồ đựng nhỏ. Ta đầy một bình rượu lớn nè. Bên trong tôi không có một vật. Đầy đủ khiến người ta tăng cường. Không tức là hư vô. Tự mãn sẽ không còn đựng được bất cứ một vật gì nữa. Không hư là chứa đựng là lớn. Cho nên tôi tuy là đồ nhỏ, nhưng trên thực tế là lớn hơn anh. Không mới có thể chứa đựng. Tự mãn sẽ không còn đựng được bất cứ một vật gì nữa. Đầy cứ tưởng là đã đủ, nhưng thật ra chính vì đầy nên không có khả năng đựng thêm được bất cứ một vật gì nữa. Núi không mọc chân thì người mọc chân. Một hôm tiên tri tuyên bố với mọi người, ông ta muốn biểu diễn một thứ kỳ tích. Trưa ngày mai, ta muốn quả núi đó đi đến bên ta. Qua ngày thứ hai, mọi người từ tứ phương vội vàng đến nơi để tận mắt chứng kiến kỳ tích xuất hiện. Núi ơi, đến chỗ này đi. Núi nhúc nhích gì chưa? Cũng không thấy động tĩnh gì hết hết trơn à. Núi ơi, đến chỗ này. Núi ơi, đến chỗ này. Ê, núi ơi, đến chỗ này. Núi vẫn không hề động một chút nào hết. Các vị, quý vị cũng nhìn thấy rồi đó. Tôi hướng về quả núi đó gọi đến 3 lần, nhưng quả núi đó vẫn bất động. Núi bất động, ta động. Cũng như vậy có thể khiến quả núi đi đến bên ta rồi. Việc đời chẳng phải đều có thể đạt như sở nguyện. Không chuyển được tình thế bên ngoài thì quay lại chuyển chính mình, có thể đạt được mục đích giống nhau. Núi bất động, người động. Nước không công, thuyền công. Hai thứ quan điểm. Có một người nước Tống mang nón và quần áo đến nước Việt ở phương Nam để buôn bán. Ông nghĩ rằng có thể kiếm được số tiền lớn. Nè, mua quần áo đi. Y mũ vừa đẹp vừa mới đây.
Nhưng mà phong tục của người Việt là để tóc ngắn, ngực để trần, vắn thân, hoàn toàn không mặc áo đội mũ. Do đó ông ta viết thư cho vợ nói: Ôi trời ơi, thiệt là xui à. Người ở đây á toàn bộ cởi trần, không mặc áo đội nón. Tôi về liền thôi. Lại có một người nước Trịnh cũng vậy, mang y mũ đến nước Việt buôn bán. Ê, mua y mũ đi, y mũ vừa đẹp vừa mới đây. Ông ta cũng phát hiện tập tục của người Việt là ở trần không mặc áo đội nón. Người của chúng tôi ở đây trước đây đều không mặc áo đội nón. Ê, đó cũng là nguyên nhân mà tôi đến đây. Hay quá, ta đã tìm được một nơi để tiêu thụ áo mũ rồi. Do đó ông ta cũng viết thư về cho vợ mình. Ở đây không có ai mặc áo đội nón, là một thị trường tốt nhất, gửi gấp số lớn áo mũ tới nước Việt. Ý nghĩa của nhân sinh. Một hôm, thiền sư và đệ tử của ngài đến một nơi có phong cảnh đẹp. Phong cảnh đẹp và nên thơ quá. Đúng vậy. Thưa thầy, con có thể hỏi thầy một số vấn đề không? Ý nghĩa của nhân sinh là gì? Làm thế nào để nhìn vấn đề riêng? Con người sau khi chết sẽ đi về đâu vậy? Chân đế của nhân sinh là dung nhập bất cứ thời gian không gian nào, thể hội thực tiễn vào mỗi thời đó chốn đó. Ông từ xa đến đây để tìm cảnh đẹp, nhưng đối với tất cả những gì trước mắt, vì sao lại như người mù vậy? Mà lại chỉ nghĩ đến vấn đề khác. Sinh mạng cũng như có một vé du lịch 80 năm. Ở trong 80 năm này, mỗi người có thể tự mình sắp đặt quá trình du lịch của chính mình. Nhưng mà không được cầm vé du lịch chỉ đứng ở một chỗ cũ, rồi cứ nghĩ chuyện của 80 năm sau, vấn đề sau khi vé hết tác dụng rồi. Dạ. Đừng vì cả vũ trụ này phiền não. Đừng tự tìm phiền não đi theo hỏi. Mục đích cuối cùng của việc tạo thế giới này là gì? Sanh mạng và tình thương chính là sinh mạng và tình thương. Một bó lan tử la chính là một bó lan tử la. Không cần đi tìm cầu đáp án. Bản chất của vạn vật. Đây chính là chân tích của Trịnh Bán Kiều. Viết đẹp quá, tuyệt quá. Đứng ở đây mà nhìn hình như ông ấy đang viết bức thư pháp này vậy. Đừng bị tình cảm gạt. Bức thư pháp này á là tác phẩm của người sao phỏng theo. Hả? Đã là tác phẩm phỏng theo thì không đáng dạ. Đừng bị ý thức chủ quan của mình gạt nữa. Coi kỹ càng bức thư pháp này một lần nữa đi. Dạ. Bất luận là chân tích hay thứ phỏng theo, bất luận có phải Trịnh Bán Kiều viết hay không, hoặc là của người khác viết, bức thư pháp này viết rất đẹp. Đúng là như vậy. Luân hồi. Cây khô sắp chết, nhưng mà nó chết rất an ổn. Đây là cây chết của cây, đây cũng là sự sanh của than, chỉ là pháp tướng bất đồng. Tôi là bóng mát che cho người,
khi tôi là cây. Tôi sưởi ấm tâm của con người lúc tôi là than. Sau khi đốt thành tro tàn thì sao? Tôi sẽ trở lại hóa thành màu mỡ, nuôi dưỡng cây cối. Là cây, là than, là bụi, là đất, đều có cảnh ngộ riêng. Không hỏi sanh tử, chỉ hỏi có sống trong hiện tại hay không. Mất tức là được. Thầy hỏi, đệ tử nói: Trên bàn có 3 trái táo, con lấy 1 trái mà ăn. Cảm ơn thầy. Ngon thiệt thầy ơi. 3 trái táo bị con ăn mất 1 trái, bây giờ còn mấy trái? 3 trái? Ồ, làm sao vẫn còn 3 trái táo chứ? 1 trái ở trong bụng, 2 trái ở trên bàn. Ồ. Con người quá coi trọng được mất, luôn luôn nhìn lầm được mất một cách thái quá. Trái táo ăn vào trong bụng không thật sự là được, sao gọi là mất? Truyền Đăng Lục. Châu Chiêu Dương ngày 8 tháng 4 năm 26, nước sông Giang đột nhiên tràn ngập, đại địa chấn động, cầu vồng 5 sắc chiếu sáng khắp trời. Bôi một quẻ, xem là điểm tốt hay xấu? Dạ. Là điềm lành, nghĩa là có thánh nhân giáng sanh ở phía Tây. Có ảnh hưởng đến thiên hạ của quả nhân không? Dạ, không đâu. Nhưng mà đại khái khoảng 1000 năm sau, giáo pháp của vị thánh nhân này sẽ truyền đến đất nước của chúng ta. Công nguyên Lương Thông Nguyên năm 527, Bồ Đề Đạt Ma Đại Sư ngồi thuyền đến Trung Quốc. Ngày 21 tháng 9, Ngài lên bờ ở Quảng Châu. Lúc này Lương Võ Đế ở Trung Quốc là một vị hoàng đế rất thích Phật Pháp. Bình thường mặc áo nhà Phật, ăn chay, niệm Phật. Mùng 1 tháng 10 năm đó, Tổ Đạt Ma nhận lời mời của Lương Võ Đế đến thủ đô Nam Kinh. Từ lúc trẫm lên ngôi đến nay, cúng dường Phật và Tăng, kiến tạo chùa chiền, sao chép kinh điển. Như vậy công đức có lớn hay không? vốn không có công đức gì đáng nói. Việc Ngài làm chỉ là một chút xíu quả báo của thế tục mà thôi, không gọi là công đức chân thật. Công đức chân thật là trí huệ viên dung sáng suốt. Bản thể của nó là vắng lặng. Ngài không thể dùng phương pháp của thế tục để đạt được nó. Ngày 19 tháng 10, Ngài Đạt Ma tự biết cùng Lương Võ Đế pháp duyên không hợp, nên từ Lương đi qua Trường Giang đến Bắc Ngụy. Bỗng vị cao tăng đó từ Thiên Trúc bây giờ đang ở đâu? Ông ta vượt sông đến Bắc Ngụy rồi.
Bệ hạ thật là thấy người này nhưng mà không thấy, gặp người này mà không gặp luôn vậy hả? Ông ta là người gì? Ông ta chính là vị tổ sư được truyền tâm ấn của Đức Phật. Ồ, chậm quả thật là thấy người này nhưng chẳng thấy, gặp người này mà không gặp. Phái Triệu Quang Văn đến bờ Trường Giang bên kia đuổi theo Đạt Ma tổ sư. Vô vọng thôi, sự thiệt là cả nước đi đuổi theo, ngài cũng không quay lại đâu. Tổ sư Đạt Ma đi qua Trường Giang, bèn đến núi Tùng chùa Thiếu Lâm ở Hà Nam. Ngồi diện bích suốt ngày, tinh thần tập trung, buông bỏ các duyên. Thái Hòa thập niên ngày 9 tháng 12, có vị thiền tăng tên là Thần Quang, vì để cầu pháp mà bất động quỳ suốt đêm ngoài cửa động. Ngươi quỳ mãi ở trong tuyết, rốt cuộc có tâm nguyện gì? Nguyện xin sư phụ mở cửa cam lồ, cứu độ chúng sanh, xin dạy Phật pháp cho con. Chư Phật vì cầu vô thượng Phật đạo, chẳng tiếc bỏ ra thời gian vô hạn để tu hành. Ngươi chỉ đem quyết tâm cực nhỏ đến cầu đại pháp, ta nghĩ ngươi rất khó được như nguyện. Đạt Ma chư Phật vì cầu pháp nên không thể xem thân thể là thân thể, không xem sanh mạng là sanh mạng. Ngươi chặt tay cầu pháp cũng là một hành vi rất tốt. Xin sư phụ an tâm cho đệ tử. Đem tâm ra đây, ta an tâm cho con. Con đã tìm rất lâu, nhưng tìm không thấy tâm đâu. Nếu như con có thể tìm thấy, thì sao có thể gọi là tâm của con chứ? Ta đã an tâm cho con xong rồi. Bây giờ con đã hiểu chưa? Con hiểu rồi. Chư pháp vốn không tịch, cho nên Bồ Tát mới không động niệm. Không động niệm mới có thể lên bờ Niết Bàn. Do đó, Tổ sư Đạt Ma nhận Ngài Thần Quang làm đệ tử và đổi tên là Huệ Khả. Công nguyên năm 536, Tổ sư Đạt Ma cảm thấy nên đi, bèn gọi đệ tử lại. Các con hãy nói lên sở ngộ của chính mình. Chúng ta không nên chấp trước văn tự, cũng không thể bỏ văn tự. Phải xem văn tự là thứ công cụ dùng để cầu đạo. Con chỉ được phần dạ của ta. Theo chỗ hiểu biết của con, như Ngài A Nan thấy nước Phật A Xúc, thấy rồi bèn không thấy nữa. Con chỉ được phần thịt của ta. Để thủy hỏa phong vốn là không, nhãn nghĩ tỷ thiệt thân cũng không thật có. Tất cả thế giới không có pháp nào tồn tại. Con chỉ được phần xương của ta. Cuối cùng đến lượt Huệ Khả. Ngài sa lễ Tổ sư Đạt Ma một lễ, bèn đứng đó bất động. Con đã được phần tủy của ta. Từ đó, Ngài Huệ Khả bèn trở thành nhị tổ của Thiền Tông, tiếp tục công việc của Tổ sư Đạt Ma là quảng độ chúng sanh. Công nguyên năm 559, có vị cư sĩ đến tham bái Đại sư Huệ Khả. Chắc kiếp trước của con làm điều ác nên mới bị bệnh phong làm khổ. Xin đại sư sám hối cho con. Ông đem tội ra đây, ta sám hối cho ông. Con tìm cả buổi trời nhưng không tìm thấy tội. Ta đã sám hối cho ông xong rồi. Bây giờ mời ông quy y Phật, Pháp, Tăng, Tam Bảo. Con bái kiến đại sư coi như là biết được Tăng, nhưng không biết cái gì gọi là Phật và Pháp.
Tâm chính là Phật, cũng là Pháp. Phật và Pháp vốn không sai biệt. Con hiểu rồi. Tội vốn không có ở trong, cũng không có ở ngoài, càng không có ở giữa. Ta nhận con làm đệ tử, truyền chánh pháp nhãn cho con, đặt cho con tên là Tăng Sáng. Sau này Tăng Sáng kế thừa tổ Huệ Khả, trở thành tam tổ của Thiền Tông. Tăng Sáng tập hợp chúng sanh, rộng thí mưa chánh pháp. Khi đó có vị tăng trẻ tuổi đến tham bái. Xin hỏi tâm gì mới là tâm Phật? Tâm của ông bây giờ là tâm gì? Con bây giờ không có tâm. Ngay cả ông cũng không có tâm, thì Phật sao có thể có tâm chứ? Xin sư phụ từ bi chỉ dạy cho con một con đường giải thoát. Ai trói buộc ông? Không có ai trói buộc con. Đã không có ai trói buộc ông, vậy là ông đã giải thoát rồi. Vì sao vẫn còn cầu phương pháp giải thoát chứ? Vị tăng này ngay đó đại ngộ. Ngài chính là đạo tín tứ tổ của Thiền Tông. Tứ tổ đạo tín truyền cho ngũ tổ Hoàng Nhẫn, ngũ tổ lại đem y bát truyền cho lục tổ Huệ Năng. Lục tổ Huệ Năng có thể xưng là tổ sư của Thiền Tông Trung Quốc. Ngài đã triển khai khí thế mạnh mẽ của Thiền Tông Trung Quốc. Bồ đề bổn vô thọ, tâm cảnh diệt phi đài, bổn lai vô nhất vật, hạ xứ nhà trần ai. Thiên tài thường không lộ diện. Lục tổ Huệ Năng chính là một người như vậy. Ngài cùng Lão Tử, Trang Tử, Khổng Tử, Mạnh Tử đều là các bậc vĩ nhân. Tư tưởng ngôn hành của Ngài được đệ tử biến thành cuốn sách Lục Tổ Đàn Kinh. Đây là cuốn Hòa Thượng người Trung Quốc viết, là tác phẩm Phật học vĩ đại duy nhất được gọi là kinh. Pháp bảo Đàn Kinh là cuốn sách thốt ra từ đáy lòng của vị chân nhân. Mỗi câu mỗi chữ đều giống như nước được phun ra từ dòng suối vậy, tươi mát trong suốt. Lục tổ Huệ Năng. Huệ Năng vốn họ Lư, sanh năm Công Nguyên năm 638, người Quảng Đông lãnh Nam. Phụ thân đã mất từ sớm, gia cảnh rất nghèo khổ, bình thường dựa vào nghề bán củi để sống. Cũng vì đó mà không có cơ hội đọc sách viết chữ. Đại học Chi Đạo tại Minh Đức. Đến rồi đây. Để bên kia là được rồi, trả tiền cho chú nè. Dạ. Ưng vô sở, trụ nhi sanh kỳ tâm. Hả? Xin hỏi ngài đang đọc kinh gì vậy? Là kinh Kim Cang. Ngài học kinh Phật ở đâu? Ở núi Hoàng Mai, Hà Bắc, học với ngũ tổ Hoàng Nhẫn. Do đó, Huệ Năng nhờ người hàng xóm chăm lo cho mẫu thân, đi đến Hà Bắc để cầu học Phật Pháp. Đi hơn 30 ngày trời mới đi đến Hoàng Mai, bèn lập tức đến tham kiến Hoàng Nhẫn Đại Sư. Ngươi là người ở đâu? Đến đây để làm gì? Đệ tử là người lãnh Nam Tân Châu. Đến đây lễ sư là vì muốn làm Phật. Ngươi từ Tân Châu đến, là người Nam Mang, sao có thể thành Phật được? Con người có phân biệt Nam Bắc, Phật tánh không lẽ cũng có phân biệt Nam Bắc sao? Ngài và con hình thể bất đồng, nhưng Phật tánh của chúng ta không hề sai khác. Người Nam Mang căn tánh cũng lanh lẹ một chút. Phái người đến nhà sau giả gạo đây. Dạ. Huệ Năng ở núi Hoàng Mai, chớp mắt đã 8 tháng trôi qua.
Một hôm, Hoàng Nhẫn cảm thấy thời cơ truyền pháp đã đến. Các con hãy đem sở chứng ngộ của mình viết thành bài kệ. Nếu ai có thật sự ngộ đạo, ta sẽ đem y bát truyền cho người đó. Trong số chúng đệ tử Ngài Hoàng Nhẫn, Thượng tọa Thần Tú được đại chúng công nhận là người có hy vọng được truyền y bát nhất. Hay quá, hay quá. Thân thị Bồ Đề Thọ, tâm như minh cảnh đài, thời thời cần phát thức, vật sử nhã trần ai. Hả? Bài kệ này của ai làm vậy? Thượng tọa Thần Tú làm, viết trên tường đó. Xin dẫn tôi đi coi có được không? Được. Bài kệ đó viết ở đây nè. À, người viết bài kệ này vẫn chưa ngộ đạo. Hả? Chú cũng hiểu được bài kệ, thật là chuyện lạ. Nhiều khi người cực hạ đẳng lại có trí huệ cao nhất, người cực thượng đẳng lại chẳng có kiến thức đáng nói. Tôi cũng có một bài kệ, xin viết giùm tôi lên tường có được không? Được, được. Bồ đề bổn vô thọ, tâm cảnh diệt phi đài. Bổn lai vô nhất vật, hà xứ nhạ trần ai. Đi thôi. Hả? Ê, đúng là Bồ Tát sống ha. Giỏi quá. Có kiến thức quá trời luôn rồi. Đúng. Đúng. Bài kệ này cũng vẫn chưa ngộ đạo, xóa đi. Đến ngày thứ hai, Ngài Hoàng Nhẫn lặng lẽ đến chỗ Huệ Năng làm việc. Canh ba đêm nay đến phòng của ta. Dạ, thưa sư phụ. Canh ba đêm đó, Huệ Năng đã đến đúng hẹn. Ngũ tổ Hoàng Nhẫn vì Ngài mà giảng giải kinh Kim Cang, đem y bát và pháp môn đốn ngộ truyền cho Huệ Năng. Quá khứ Tổ Đạt Ma đến, mọi người không tin lời Ngài nói, cho nên Thiền Tông mới có pháp truyền y bát để làm tin. Bây giờ con đã là lục tổ của Thiền Tông, hy vọng con làm tốt việc đó, phải thừa tiên khải hậu truyền pháp cứu người. Truyền thọ y bát rất dễ khởi lên tranh chấp, con phải mau rời khỏi nơi này. Để ta đưa con qua sông à. Khi mê sư phụ độ con, khi ngộ rồi con tự độ mình. Tốt. Phật Pháp ngày sau sẽ do con mà hưng thịnh. Nay đến phía Nam, Phật Pháp khó truyền, nên chờ sau khi thời có thành thục hãy thuyết Pháp. Cảm ơn sư tổ chỉ dạy. Hữu tình lai hạ chủng, nhân địa quả hoàng sanh. Vô tình diệt vô chủng, vô tánh diệt vô sanh. Sau khi Ngài Huệ Năng được ngũ tổ truyền y bát, cứ đi thẳng về phía Nam. Y bát của ta bây giờ đã nam truyền rồi, năng giả đắc chi. Năng giả đắc chi? Vậy chẳng phải là Huệ Năng được rồi hay sao? Nam năng gì cũng được truyền y bát nữa. Đã truyền cho tên giả gạo không biết chữ rồi, tên thô tháo đó được y bát rồi. Phải đi đòi lại thôi. Đúng rồi, phải đòi lại thôi. Mau đuổi theo, đuổi theo, mau đuổi theo, mau đuổi theo, đuổi theo, đuổi theo. Nhưng Ngài Huệ Năng đã mai danh ẩn tánh sống ở Giang Nam, không ai tìm được Ngài nữa. Cho đến 15 năm sau,
Công nguyên năm 676, chùa Pháp Tánh ở Quảng Châu. Các vị, hôm nay do Ấn Tông Pháp Sư ta giảng dạy kinh Niết Bàn. Lúc này cây phướng trong chùa đang tung bay theo chiều gió. Đó là gió đang động. Không phải, rõ ràng là phương đang động. Là gió đang Là động phương mà. động. Là phương động. Là gió động. Không phải gió động, cũng chẳng phải phương động, mà là tâm của hiền giả đang động. Mời vị cư sĩ này vào nội điện nói chuyện. Cư sĩ, kiến giải của ông quả thật cao thâm. Có thể mời ông nói về Phật Pháp chăng? Được. Thiện căn có hai loại. Một loại là thay đổi, một loại là bất biến. Nhưng Phật tánh lại siêu diệt biến và bất biến, thiện và bất thiện. Ta giảng kinh nông cạn như gạch ngói vụn, còn sự giải thích của ông lại quý báu như vàng rồng. Ta nghe nói y bác của Tổ Hoàng Nhẫn đã truyền về Nam. Phải chăng ông chính là người được truyền thừa? Đúng vậy. Đệ tử tham kiến lục tổ. Sau đó, Ấn Tông bèn xuống tóc thọ giới cho ngài Huệ Năng, còn chính mình lại lạy lục tổ Huệ Năng làm thầy. Qua năm thứ hai, lục tổ Huệ Năng đến Tàu Khê, có rất nhiều Phật tử ủng hộ xây dựng lên chùa Bảo Lâm. Ngài bèn ở ngôi chùa này bắt đầu truyền pháp. Giáo ngoài biệt truyền, bức lập văn tự, trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Dùng 4 câu kệ này viết lên tư tưởng của Tổ Đạt Ma, chỉ bằng đi viết tư tưởng của lục tổ còn chính xác hơn. Con đường giác ngộ là lức tâm truyền tâm. Kinh sách chỉ là nói lên sở ngộ, pháp môn phương tiện mà thôi. Bất luận thế nào thì thiền sư giỏi cũng không thể đem sự giác ngộ của mình đặt vào trong tâm của đối phương. Chỉ có thể giống như bà đỡ sanh, vào thời gian thích hợp, giúp đỡ sản phụ sanh ra em bé. Nam Đốn Bắc Tiệm. Lúc này, Đường Triều lấy Trường An làm trung tâm và thịnh hành giáo pháp của Thần Tú, tục xưng là Bắc Tông. Tiệm ngộ. Đốn ngộ. Và đối lập với giáo pháp của ngài Huệ Năng, cho nên gọi là Nam Tông. Bắc Tông Thần Tú đề xướng tiệm ngộ, Nam Tông Huệ Năng coi trọng đốn ngộ. Do đó Thiền Tông đã xảy ra chuyện Nam Bắc đối lập. Lục tổ Huệ Năng có 5 vị học sinh thông minh xuất chúng. Họ chính là Nam Nhạc Hoài Nhượng, Thanh Nguyên Hành Tư, Vĩnh Gia Huyền Giác, Nam Dương Tuệ Trung, Hà Trạch Thần Hội. Nam Nhạc Hoài Nhượng, công nguyên năm 677-744, ở Kim Châu, tỉnh Thiểm Tây. Sư họ Đỗ, 15 tuổi xuất gia trước học Luật Tông, sau đó không vừa ý sở học. Bèn đến Tung Sơn lại Huệ An làm thầy. Huệ An giới thiệu đến Tàu Khê gặp lục tổ. Ngươi từ đâu tới? Từ Tung Sơn đến. Là cái gì đến vậy? Nói nó là đồ vật thì không đúng rồi. Có cần phải thêm vào đó tu chứng chăng? Con không dám nói rằng không thể tu chứng, nhưng có thể nói rằng tuyệt không ô nhiễm. Cái thấy của người tương đồng với cái thấy của ta. Cái này không bị ô nhiễm đâu. Chư Phật, chư Bồ Tát muốn chúng ta lưu tâm giữ gìn nó. Hòa Nhượng bèn ở lại chỗ Huệ Năng tu học 15 năm trời. Sau đó thì đến Nam Nhạc Hoàng Dương Thiền Tông.
đệ tử của Ngài nổi tiếng nhất chính là Mã Tổ Đạo Nhất. Thanh Nguyên Hành Tư. Thanh Nguyên Hành Tư ở Kiết Xuyên, tỉnh Giang Tây, sư họ Lưu. Lần đầu tiên gặp mặt Lục Tổ để cầu đạo. Gần đây con có những công phu gì? Ngày Thánh Đế con cũng chẳng tu qua. Vậy công phu của con đạt đến trình độ nào? Ngày Thánh Đế con cũng không tu, thì còn có trình độ nào đáng nói. Tốt, rất tốt. Sở chứng của Ngài đã khiến Huệ Năng cảm động, cho rằng trong đám học sinh, Ngài là người có thành tựu nhất. Sau đó, Ngài được phái đến Thanh Nguyên Sơn ở Kiết Châu Hoằng Pháp, tuyển dương pháp môn của Huệ Năng. Ngài cũng chỉ có một vị đệ tử kiệt xuất, chính là Thạch Đầu Hy Thiên. Tuy chỉ là một vị nhưng cũng đủ rồi. Chúng giác tuy nhiều, nhất lân là đủ. Vĩnh Gia Huyền Giác. Công nguyên năm 665-713, sư họ Tải, quê ở Vĩnh Gia, tỉnh Triết Giang, sư học Thiên Thai Tông, từng chuyên tâm về thiền quán, sau đó đến chỗ Huệ Năng ấn chướng sở học. Lần đầu gặp Huệ Năng, Ngài đi quanh Lục Tổ Huệ Năng 3 vòng. Là một người xuất gia phải có đủ 3.000 oai nghi, 8 dạng giới hạnh. Ngươi từ đâu tới, dám vô lễ ngạo mạn như vậy? Sự sống chết của con người chỉ trong hơi thở. Vạn vật biến hóa rất nhanh, con không thể lo chuyện tầm phào nữa. Đã lo lắng chuyện sanh tử, tại sao không chứng đắc đại đạo bất sanh bất diệt, tiêu trừ phiền não chứ? Đại đạo vốn vô sanh vô diệt, vạn vật vốn cũng không có nhanh chóng để nói. Kiến giải của ngươi rất hay. Cảm ơn Ngài chỉ dạy, xin cáo từ. Vì sao lại gấp gáp trở về như thế? Con vốn chưa từng động qua, làm sao có chuyện gấp gáp. Ai mà biết ngươi chưa từng động qua? Đó là do Ngài tự sanh quan niệm phân biệt. Vậy ngươi đã hoàn toàn hiểu được ý nghĩa vô sanh. Đã là vô sanh, sao còn có ý nghĩa để nói chứ? Nếu vô sanh không có ý nghĩa, thì làm sao con người có thể phân biệt nó? Quan niệm phân biệt vốn nó đã không có ý nghĩa. Ngươi tạm thời ở lại đây một đêm, ngày mai hãy đi. Dạ. Huyền Giác đã ở lại chùa Bảo Lâm một đêm. Người bấy giờ bèn gọi Ngài là một đêm giác. Nam Dương Tuệ Trung. Công nguyên năm 677-775, Tuệ Trung là một năm vị đại đệ tử của Huệ Năng. Sau khi Ngài được ấn chứng ở chỗ Huệ Năng, bèn lên Bạch Nhai ở Nam Dương sống hơn 40 năm, chưa từng rời núi một bước. Công nguyên năm 761, Túc Tông mời Ngài đến Kinh Thành phong làm cốt sư. Trong một lần pháp hội, Túc Tông đã thưa hỏi với Ngài rất nhiều vấn đề, nhưng Ngài không thèm nhìn mặt Túc Tông. Ta là thiên tử đại đường, Ngài dám không thèm nhìn mặt ta? Hoàng thượng có từng nhìn thấy hư không? Nhìn thấy. Vậy xin hỏi Hoàng thượng, hư không có khi nào nháy mắt với Ngài chưa? Hả? Hà Trạch Thần Hội. Công nguyên năm 670-758, Thần Hội là người Tương Dương, tỉnh Hồ Bắc, sư họ Cao. Ngài hộ trì dòng pháp của Huệ Năng và có cống hiến lớn đối với việc thiền tông thông tục hóa, khiến cho dòng Nam Thiền đề xướng đốn ngộ, đánh đổ dòng Bắc Thiền đề xướng tìm ngộ.
Năm 13 tuổi, Ngài đi tham kiến Huệ Năng. Ngươi từ phương xa ngàn dặm tới đây, phải chăng có mang theo thứ căn bản nhất của ngươi? Nếu như đã mang tới, thì chắc ngươi biết rằng chủ thể của nó là gì. Ngươi nói thử xem. Cái thứ này chính là vô trụ. Chủ thể của nó chính là mở mắt liền thấy. Tiểu hòa thượng này căn cơ nhạy bén. Vậy khi sư phụ tọa thiền là thấy hay là không thấy? Ta đánh ngươi là đau hay là không đau? Con cảm giác vừa đau vừa không đau. Ta thấy cũng là không thấy. Hả? Sao là thấy lại là không thấy? Ta thấy tức là thường thấy cái lỗi của chính mình. Ta không thấy tức là không thấy chuyện thị phi thiện ác của người khác. Còn con, nếu như không đau thì con sẽ giống như gỗ đá không có tri giác. Nếu như con đau, bèn giống như người đời không khác, sẽ có tâm oán hận. Thấy và không thấy đều là chấp trước hai đầu. Đau và không đau đều là hiện tượng sanh diệt. Thần hội nghe xong thành tâm sám hối, lập tức đảnh lễ Huệ Năng và trở thành đệ tử kiền thành nhất của Huệ Năng. Công nguyên năm 713, Ngài Huệ Năng tuyên bố không bao lâu nữa mình xả báo thân. Khi đó, những đệ tử có mặt hiện trường đều lớn tiếng khóc than. Chỉ có thần hội mặc nhiên không nói, cũng chẳng khóc than. Các ông cầu đạo gì vậy? Hôm nay khóc lóc rốt cuộc là vì ai vậy? Chỉ có thần hội siêu diệt được quan niệm thiện ác, đạt được cảnh giới khen chê bất động, vui buồn bất sanh. Ta biết rất rõ ta sẽ đi về đâu, bằng không sao ta có thể nói cho các ông biết trước được? Các ông khóc lóc là vì không biết được sau khi ta chết sẽ đi về đâu. Nếu như biết được thì sẽ không khóc lóc. Các ông nên biết, pháp tánh sẽ không có sanh diệt khứ lai. Vào lúc nửa đêm ngày 3 tháng 8 năm đó, Huệ Năng thâu thần thị tịch, hưởng thọ 76 tuổi. Tháng 11 năm đó, đệ tử mới đem di thể của Ngài an táng ở núi Tàu Khê. Từ đó Tàu Khê trở thành thánh địa của Thiền Tông, năm thiền đốn ngộ mà Ngài Huệ Năng đề xướng, từ từ diễn biến và phân thành Thiền môn Ngũ Tông. Mã Tổ Đạo Nhất. Người thành đô tỉnh Tứ Xuyên, sư họ Mã, người xuất gia trong Phật giáo mà lấy họ để xưng hô, có lẽ chỉ một mình Mã Tổ Đạo Nhất. Sau khi Hoài Nhượng ngộ đạo, Huệ Năng từng nói với Hoài Nhượng: Tổ Bát Nhã Đa La đời thứ 27 Ấn Độ từng đoán trước rằng trong đệ tử của ông sẽ có người họ Mã. Ông ta sẽ đi khắp cùng thế giới này. 12 tuổi Mã Tổ đã xuất gia tu đạo, về sau đến Nam Nhạc lạy Hoài Nhượng làm thầy. Xin hỏi ông học tọa thiền với mục đích gì? Muốn thành Phật thôi. Do đó Hoài Nhượng bèn lấy một miếng ngói đem tới trước Mã Tổ mài. Sư phụ, ngài mài ngói để làm gì vậy? Mài ngói để làm gương. Mài ngói sao có thể làm gương được? Mài ngói không thể làm gương, vậy tọa thiền há có thể thành Phật sao? Hả? Vậy phải làm thế nào mới có thể thành Phật được? Quy tắc đó giống như bò kéo xe vậy. Nếu như xe không chạy thì ông đánh xe hay là đánh bò? Cũng vậy, ông học tọa thiền hay là học tọa Phật? Nếu như ông học tọa thiền thì thiền chẳng phải ở chỗ nằm hay ngồi. Nếu như học tọa Phật thì Phật lại không có trạng thái nhất định. Nếu như ông chấp trước tướng ngồi thì vĩnh viễn không thể ngộ đạo được. Dạ. Từ đó Mã Tổ mới thực sự ngộ đạo, bèn theo học với Hoài Nhượng 10 năm tròn. Sau khi Mã Tổ ra khỏi chỗ của Hoài Nhượng, Ngài đến Giang Tây làm phương trượng. Trong số 6 đệ tử của Hoài Nhượng nhập thất, chỉ có mình Ngài đạt được tâm truyền. Thành Phật mới chính là đại triệt đại ngộ và hiểu rõ thật tướng chân tướng của sanh mạng.
mà không cần câu nệ bất cứ hình thức nào. Cung thuật của thợ săn. Thạch Củng Huệ Tạng vốn là một tên thợ săn. Hắn ghét nhất là nhìn thấy hòa thượng. Có một lần trong lúc hắn đuổi theo con mồi, đã gặp Mã Tổ. Ngươi là người gì? Ta là thợ săn. Ngươi biết bắn cung chứ? Đương nhiên là biết. Một mũi tên bắn được mấy con? Một mũi tên bắn được một con. Thật ra ngươi không hiểu cách bắn cung. Ê, ông hiểu cách bắn cung hay sao? Dĩ nhiên là ta hiểu. Vậy một mũi ông bắn được mấy con? Một mũi ta bắn được cả đàn. Hả? Tất cả đều là sanh mạng. Sao ông nhẫn tâm giết chết một đàn được? Ta bắn là bắn mê chướng của chúng sanh. Tại sao ngươi không bắn mê chướng của chính ngươi? Nhưng con không biết phải hạ thủ từ đâu. Bản thân ngươi có vô số phiền não và mê hoặc. Từ hôm nay tất cả đều đoạn tuyệt. Do đó Thạch Củng rời bỏ cung tên, xuất gia lạy Mã Tổ làm thầy. Vì cuộc sống mà bắn giết chỉ có thể đạt được thư thái trong nhất thời. Bắn giết sự mê hoặc trong tâm thì có thể giải quyết được phiền não đau khổ suốt cuộc đời. Bản tánh của tự ngã. Mã Tổ và Thạch Đồ đều là thiền gia trong thiên hạ, nhưng giữa họ không hề kỳ thị, trái lại thường cùng nhau chỉ dạy học sinh. Dược Sơn vốn là học sinh tâm đắc của Thạch Đồ. Con thường không hiểu câu nói trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Xin sư phụ từ bi chỉ dạy. Khẳng định không đúng, phủ định cũng không đúng. Giữa hai cái khẳng định và phủ định cũng không đúng. Khi đó ngươi phải làm sao đây? Con không biết. Con không biết. Nhân duyên của ngươi không ở đây. Ngươi nên đến chỗ Mã Đại Sư đi. Dạ. Do đó Dược Sơn bèn đến tham kiến Mã Tổ. Xin hỏi thế nào là trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật? Có lúc ta gọi nó là dương mày chớp mắt, có lúc không gọi nó là dương mày chớp mắt. Có lúc dương mày chớp mắt là nó, có lúc dương mày chớp mắt chẳng phải là nó. Rốt cuộc ông phải hiểu nó thế nào? Hả? Dược Sơn nghe rồi hốt nhiên đại ngộ, liền lễ tạ Mã Tổ. Ông đã thấy gì mà lễ tạ ta? Con ở trên cục đá, giống như con muỗi chích bò, không được chỗ đó mà vào. Tự tánh chúng ta thường bị ngoại vật mê hoặc che khuất. Trừ bỏ quan niệm tương đối như đắc thất thiện ác vân vân, siêu diệt tuyệt đối, thì có thể thấy được tự tánh. Bách Trượng Thanh Quy. Sau khi Mã Tổ mất, Bách Trượng kế thừa dòng pháp của Mã Tổ. Ngài đã định ra Bách Trượng Thanh Quy, mới chấn định được tổ chức cơ bản của tăng đoàn và chế độ của Thiền Tông. Bách Trượng Thanh Quy đối với phương trượng và những người có trách nhiệm dưới quyền, cho đến thái độ sinh hoạt hàng ngày đều quy định rất rõ ràng.
quy định một người muốn xuất gia thọ giới, đầu tiên phải phát nguyện giữ gìn ngũ giới. Không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối, không uống rượu. Tiếp đó phải giữ không nằm giường cao rộng, không ca múa hát xướng, không đeo tràng hoa hay ướp nước hoa, không giữ tiền bạc châu báu, không ăn phi thời. Sau khi thọ trì ngũ giới mới thực sự thấy phát xuất gia. Bách Trượng còn lập ra chế độ trồng cấy, không chỉ tăng chúng mà phương trượng cũng phải làm việc. Ở Ấn Độ, người xuất gia cấm chỉ trồng cấy, cuộc sống nhờ vào sự cúng dường của Phật tử. Bách Trượng Thanh Quy chính là để trừ bỏ, cuộc sống khất thực qua ngày. Vì sao một người xuất gia có sức khỏe đầy đủ lại giống ký sanh trùng vậy, hút mồ hôi nước mắt của người dân? Do đó, Ngài yêu cầu tất cả tăng chúng lập ra thời gian cố định để khai khẩn đất đai, nương vào sức mình trồng trọt sinh sống. Trời đất nhật nguyệt hàng ngày làm việc không ngừng. Vạn vật trong trời đất cũng nên hàng ngày làm việc không ngừng vươn lên. Giả Hồ Thiền. Mỗi lần khi Pháp Trượng thuyết pháp ở Pháp Đường, đều có một ông già ngồi nghe pháp cùng đại chúng. Ông là ai? Con không phải là người, con vốn là phương trượng một ngôi chùa. Ngày trước, con làm trụ trì ở núi Bách Trượng. Có vị hành khước hỏi con rằng: người tu hành có lạc vào nhân quả không? Không lạc nhân quả. Vì con trả lời sai, khiến tội bị đọa làm thân hồ ly, luân chuyển trong đường súc sanh 500 kiếp rồi. Người tu hành có lạc vào nhân quả không? Bất muội nhân quả. Hả? Con thoát được thân hồ ly rồi. Con ở trong động trên núi. Xin an táng con như nghi thức của một người xuất gia. Bách Trượng quả thực ở hang động sau núi tìm thấy thi thể của hồ ly và làm lễ hỏa táng cho nó. Có nhân, có quả, sẽ có được mất, đau buồn. Ý nghĩa của mạng sống không phải ở chỗ kết quả, mà ở trong từng quá trình khi còn sống. Đường Võ Tông diệt Phật. Năm 845 Tây Nguyên, Phật giáo đã gặp phải đại kiếp nạn. Hoàng đế khi đó là Đường Võ Tông, lấy lý do là vấn đề kinh tế mà triển khai hành động diệt Phật. Do đó, đã phá hoại 4 vạn 4.600 ngôi chùa, 26 vạn 500 tăng ni bắt phải hoàn tục, 1 vạn 500 nô bộc được chánh phủ tiếp thu. Trong lần kiếp nạn của đạo Phật lần này, trong các tông phái chỉ có Thiền Tông còn được tồn tại.
bởi vì thiền tông không cần nương vào kinh điển tượng Phật vân vân. Do đó, mặc dù bị phá hoại, họ vẫn có thể phát huy tác dụng. Hơn nữa, các vị trong thiền môn đều tự mình lao động, tự cấp tự túc, không cần phải ký sanh vào xã hội. Tất cả công lao này đều nhờ Bách Trượng cải cách chế độ thiền tông, khiến thiền tông trong lúc khó khăn này có thể đứng vững và phát triển rộng ra. Bách Trượng kiên trì lao tác đối với vận mệnh của nhân loại có ý nghĩa rất lớn. Bởi vì khi sống bằng sức mình, chính mình cũng nắm bắt được vận mệnh của chính mình. Hương Nghiêm kích trúc. Hương Nghiêm vốn là học sinh của Bách Trượng. Tuy ngài tinh thông kinh điển nhưng vẫn chưa ngộ đạo. Sau khi Bách Trượng mất, ngài liền theo Quy Sơn đại đệ tử của Bách Trượng. Ông ở chỗ tiên sư Bách Trượng, nghe nói hỏi 1 đáp 10, hỏi 10 đáp 100, là vì ông thông minh lanh lợi, trí giải biện thông. Nhưng sanh tử sự đại, xin hỏi khi cha mẹ chưa sanh ông thế nào? Câu hỏi này khiến Hương Nghiêm mông lung không biết đúng sai, bèn tìm tòi trong số kinh sách bình thường đã đọc, nhưng cũng không tìm thấy đáp án. Bánh vẽ cuối cùng không thể no bụng. Xin ngài vì con mà nói ra bí mật này. Nếu bây giờ ta giải thích cho ông, sau này nhất định ngươi sẽ chửi ta. Dù ta có nói ra, cái mà ta nói vẫn là cái của ta, tuyệt đối không thể thành của ông. Kiếp này tôi sẽ không học Phật Pháp nữa, vẫn không bằng một vị đi khắp nơi quá duyên khất thực. Thế là ngài vân du khắp nơi. Một lần, ngài tạm trú ở trong di tích cổ tự của Tuệ Trung Quốc sư. Trong lúc đang cuốc cỏ, ngẫu nhiên cuốc phải cục ngói kêu ra tiếng ống trúc. Âm thanh lạ đó đã khiến cho Hương Nghiêm hốt nhiên đại ngộ. Hả? Sư phụ, ân huệ của ngài đối với con còn hơn cha mẹ nữa. Nếu khi đó ngài nói cho con biết, thì làm sao có việc đốn ngộ ngày hôm nay? Lúc Hương Nghiêm nghe thấy tiếng ống trúc kêu, người nghe và âm thanh không còn phân biệt nữa, mà âm thanh và ngài hợp thành một. Khi đó chỉ là toàn thế giới. Văn tự ma. Ngưỡng Sơn là học trò của Quy Sơn. Con à, phải mau khai ngộ đi, không nên chấp trước văn tự và khái niệm. Rồi cả tín ngưỡng con cũng không cần. Con tin rồi mới không cần, hay là không tin mới không cần? Ngoài chính bản thân con ra, con có thể tin cái gì chứ? Nếu như vậy, con chỉ có thể được xem là tín đồ của tiểu thừa Phật giáo. Ngài Phật tôi cũng không thèm gặp. Trong kinh sách có bao nhiêu là do Phật nói, bao nhiêu là do ma nói. Tất cả đều là do ma nói. Tốt, tốt, tốt. Sau này không có gì trói buộc con được. Sau đó, Ngưỡng Sơn kế thừa y bát của Quy Sơn, tiếp tục hoàng dương thiền phong của tông Quy Ngưỡng. Quan niệm cơ bản
vốn là rõ ràng và đơn giản nhất. Nhưng dùng văn chữ để phô bày thì lại là ác ma hại người. Cho nên khi đọc sách xem kinh, đừng để văn tự trói buộc mình. Triệu Châu Tùng Thẩm. Năm 778-863, Triệu Châu họ Hát, quê ở Thanh Xã Tri Khưu. Từ nhỏ, Ngài đã đến chùa Long Hưng tại Bổn Châu xuất gia, thọ giới ở đàn Lưu Ly Tung Sơn. Sau đó đến An Di Địa Châu lạy Nam Tuyền làm thầy. Lần đầu tiên gặp Nam Tuyền, gặp lúc Nam Tuyền đang nằm nghỉ trên giường. Ông từ đâu đó? Con đến từ Đoan Tượng Viện. Ông đã từng nhìn thấy Đoan Tượng chưa? Dạ chưa. Nhưng vừa rồi con nhìn thấy Như Lai nằm. Ông có thầy chỉ dạy không hả? Giữa mùa đông giá lạnh, ngưỡng mong sư phụ bảo trọng tôn thể. Theo ta vô trong nội thất. Thưa sư phụ, thế nào là đạo? Tâm bình thường là đạo. Có mục tiêu để tiến đến chăng? Khi ông có mục tiêu, bèn có chỗ lỗi lầm. Nếu như gạt bỏ tất cả ý niệm thì làm sao có thể kiến đạo? Đạo chẳng thuộc biết hay không biết. Biết là vọng giác, không biết là cỏ cây. Người đạt đạo thì ví như hư không rỗng rang, không bị thị phi trói buộc. Đại đạo vô môn, bát phương khai phóng, có hàng ngàn con đường sai biệt và có thể tự do ra vào. Chỉ cần hiểu được một pháp thì sẽ hiểu được tất cả pháp. 30 năm học cưỡi ngựa, hôm nay bị lừa đá. Sau khi Triệu Châu ngộ đạo, bèn dân du khắp nơi, tham vấn với rất nhiều thiền sư đương thời. Một lần, Ngài đến tham vấn với Hòa Thượng Thù Du. Ông cũng nên định cư để hoằng pháp đi. Con nên định cư ở nơi nào? Ngay cả tru sư của chân nhân tức là trên mình cũng không biết hay sao? 30 năm nay con cưỡi trên lưng ngựa ngao du, thật không ngờ hôm nay lại bị con lừa đá cho một cái. Lúc chỉ ra sai lầm của người khác, rất có thể điều bạn bảo trì lại là sai lầm của bản thân. Đến năm Triệu Châu khoảng 80 tuổi mới định cư ở Quan Âm Viện, Đông Giao, Triệu Châu. Trong giai đoạn Ngài đảm nhận trách nhiệm phương trượng, Ngài đã dùng trí huệ cao thâm, thư thái hài hước, dẫn dắt rất nhiều học tăng hướng về tự ngã chân thực. Đồng niên 7 tuổi giỏi hơn ta, lập tức ta thỉnh giáo với nó. Ông già 100 tuổi không bằng ta, ta sẽ dạy ông ấy. Thiên Hoàng đạo ngộ. Công nguyên năm 748-807, quê ở Triết Giang Đông Dương, sư họ Trương, 15 tuổi xuất gia ở Hàng Châu, sau đó đi theo Kinh Sơn Đạo Khâm mới tiếp xúc với thiền học. Sau 5 năm theo Kinh Sơn,
lại được ấn chứng ở chỗ Mã Tổ. Hai năm sau, bèn đến gặp Thạch Đầu Hy Thiên. Nếu siêu thoát định huệ, xin hỏi còn có pháp danh gì nữa? Ta ở đây vốn chẳng có nô lệ, thì nói gì đến chuyện siêu thoát. Con vẫn không hiểu. Ông hiểu được không chăng? Điểm này con có tâm đắc từ lâu. Không ngờ ông là người đắc đạo nữa đó. Không, con vẫn chưa đắc đạo. Nhìn qua là ta biết được sự thật rồi. Ngài không có bằng chứng đã vu oan cho con. Thân thể của ông chính là bằng chứng. Coi như ngài nói đúng đi. Nhưng mà con nên đem cái gì để dạy bảo người sao chứ? Vậy cho hỏi, ai là người sau của chúng ta? Thiền là biến khắp mọi nơi, nhưng lại không có cửa để vào. Cũng như vào hư không chẳng phải từ cửa đi vào, mà là từ hư không vào, vì hư không biến khắp mọi nơi. Long Đàm Sùng Tính. Long Đàm Sùng Tính là học sinh của Thiên Hoàng Đạo Ngộ, mất năm Công nguyên 838. Long Đàm sinh ra rất nghèo khổ, bán bánh để mưu sinh. Bánh bao này, bánh bao ngon này. Đạo Ngộ cho anh ta mượn căn phòng nhỏ cạnh chùa để ở. Để tỏ lòng biết ơn, mỗi ngày anh đều mang 10 cái bánh đến cho Đạo Ngộ. Đạo Ngộ nhận bánh xong, lần nào cũng để lại một cái trả cho Long Đàm. Đây là ta cho ông. Hy vọng con cháu của con giàu có. Con mang bánh cho ngài, sao ngài trả lại cho con? Ông mang đến lại trả lại cho ông, có gì là không đúng chứ? Long Đàm nghe xong có chỗ sở ngộ, bèn phát tâm xuất gia thân cận Đạo Ngộ. Trải qua một thời gian, con theo sư phụ đã lâu, chưa từng nghe nói ngài vì con chỉ thị tâm yếu. Thời thời khắc khắc ta đều chỉ thị tâm yếu cho ông. Ngài chỉ thị cái gì vậy? Ông mang trà tới, ta nhận rồi. Ông mang cơm đến, ta ăn. Khi ông hành lễ, ta gật đầu. Ông còn muốn ta chỉ thị gì nữa? Hả? Long Đàm gục đầu suy đi nghĩ lại. Muốn thấy đạo thì ngay khi đó bèn thấy. Bằng không, dùng suy nghĩ là có tâm phân biệt. Nghe tới đây, Long Đàm lập tức khai ngộ. Thể nghiệm của cuộc sống thiền chính là luôn có thể ở mọi nơi, mọi chốn thể hội được trong cuộc sống từng mỗi chi tiết đẹp. Thân tâm vĩnh viễn là nhất thể nhất chí. Lúc ăn cơm, khi ngủ nghỉ. Pháp Nhãn Văn Ích. Công nguyên năm 885-958, quê ở Dư Hàng, tỉnh Triết Giang. Sư họ Lỗ, từ nhỏ đã xuất gia học Pháp với Hy Giác Luật Sư, là một trong 5 tông của Thiền Tông, là người sáng lập ra Pháp Nhãn Tông. Pháp Nhãn du hóa khắp nơi, đi tìm thiền sư chỉ điểm. Có một lần đi qua Địa Tạng Viện, đúng dịp gặp tuyết rơi nhiều, bèn ngừng lại nghỉ chân. Là Hán Quý Sâm, phương trượng viện này, hỏi ông ta: Ông đi đâu vậy? Chỉ là hành khước thôi. Hành khước là gì vậy? Không biết. Không biết là chân thật nhất. Tuyết đã ngừng rơi, còn phải cáo từ đây. Ông từng nói tam giới duy tâm, vạn pháp duy thức.
Như vậy cục đá ở ngoài đó là ở trong tâm hay là ở ngoài tâm? Ở trong tâm. Vị tăng hành khất này tại sao lại đem một cục đá to để vào trong tâm vậy? Do đó Pháp Nhãn bèn ở lại, xin La Hán giải đáp nghi vấn. Nhưng La Hán hàng ngày vẫn phủ định kiến giải của Pháp Nhãn. Phật Pháp không phải là như vậy. Con đã từ cùng lý tuyệt rồi. Dùng Phật Pháp mà nói thì tất cả đều là hiện thành. Hả? Ngay đến đây Pháp Nhãn mới hốt nhiên đại ngộ. Thật thể của vạn vật vốn là hiện thành, không có phân biệt đẹp xấu, thiện ác, vân vân. Nhưng sau khi con người biến thành danh tướng, cho nên khổng tước thì đẹp và con quạ thì xấu. Con quạ có xấu thật không? Dân môn Văn Yển, công nguyên năm 864-909, quê ở Gia Hưng, tỉnh Triết Giang. Sư họ Chương từ nhỏ đã xuất gia, học giáo học luật đều rất tinh tấn. Cuối đời chuyển về sống ở Quan Thái Thiền Viện, núi Dân Môn Thiền Châu. Hoàng Dương Tông Phong là người sáng lập ra Dân Môn Tông. Một hôm, Dân Môn đến thăm bái Mục Châu cầu thỉnh giáo. Ông là ai? Con là Văn Yển. Ông tới đây làm gì? Con vẫn chưa chứng ngộ tự tánh, đến đây cầu xin chỉ dạy. Mục Châu mở cửa nhìn xong bèn đóng cửa lại. Liên tiếp 2 ngày, Dân Môn gõ cửa đều bị cự tuyệt. Cho đến ngày thứ 3. Xin mở cửa. Nói màu. Ông là con bò ngốc to mà vô dụng quá. Mộc Châu nhanh tay đóng cửa lại, cửa kẹp vào chân của Dân Môn. Ngay sát na đó, Dân Môn khai ngộ. Tham thấu tất cả pháp là do chính bản thân, không một ai có thể thay thế cho ta được. Thầy giáo giỏi thì có thể vào lúc thời cơ thích hợp nhất khơi dậy tiềm năng của học sinh.